11 giờ 30 phút trưa 30 tháng 4 1975. Lá cờ quân giải phóng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập, tổng hành dinh của chính quyền Sài Gòn. Chúng tôi, đại diện lực lượng quân giải phóng miền Nam Việt Nam, long trọng tuyên bố thành phố Sài Gòn đã được giải phóng hoàn toàn. Từ đây non sông liền một dải, đất nước Việt Nam thống nhất. "50 năm sau ngày thống nhất đất nước, toàn đảng, toàn quân, toàn dân ta chung sức đồng lòng đưa đất nước bước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên dương mình của dân tộc Việt Nam."